Đến với webinar số 3, hãy cùng VinFuture gặp gỡ và trò chuyện cũng như đặt những câu hỏi tới một gương mặt đặc biệt, một trong những nhà khoa học ứng dụng hàng đầu tại Việt Nam trong lĩnh vực AI và học máy. Ông hiện là giám đốc phòng thí nghiệm khoa học dữ liệu của Viện Nghiên cứu cao cấp về toán. Tôi tên là Hồ Tú Bảo, hiện nay là giáo sư làm việc tại Viện Nghiên cứu cao cấp về toán và phụ trách phòng thí nghiệm về khoa học dữ liệu. Tôi có may mắn là từ khi đi làm cuối những năm 70, đầu năm 80 thì suốt từ hồi đến giờ chỉ làm nghiên cứu về trí tuệ nhân tạo từ cái lúc mà nó chưa phát triển lắm. Trong vòng 25 năm làm giáo sư phụ trách một phòng thí nghiệm về học máy và trí tuệ nhân tạo. Phương pháp đã thay đổi rất là nhiều và đặc biệt cái điều thú vị là càng ngày toán học càng đóng vai trò quan trọng trong việc phát triển những cái phương pháp để thấu hiểu cái dữ liệu, thấu hiểu hoạt động của con người. Trí tuệ nhân tạo thì cái gốc của nó là ngày xưa người ta chế ra cái máy tính cách đây khoảng 80 năm thì nó chỉ để làm cộng trừ nhân chia thôi. Nó có thể làm được rất là nhanh, tính được rất là nhiều nhưng nó không thông minh. Thì người ta muốn làm cho cái máy nó thông minh, nghĩa là nó có một số chức năng của trí thông minh của con người. Từ đấy nó đẩy ra cái ngành học về trí tuệ nhân tạo. Ngành học máy thì có cái gốc là muốn làm cho máy tính có cái khả năng học tập như của con người. Chúng ta nói học tập là một cái dạng của trí thông minh. Bản chất của nó chính là học từ dữ liệu, nghĩa là làm sao từ dữ liệu tạo ra tri thức. Tại dữ liệu nói cho cùng nó là những cái tín hiệu mà con người thu được, có được trong quá trình hoạt động bằng giác quan, bằng máy móc, bằng tất cả những cái cách thức khác nhau. Thì dữ liệu ngày nay thì càng ngày càng có nhiều hơn bất kỳ bao giờ. Do cái thời chúng ta đang sống là thời chuyển đổi số thì dữ liệu đã có rất nhiều và học máy chính là cái quá trình thấu hiểu được, phân tích cái dữ liệu đấy. Khi hiểu được cái dữ liệu đấy thì người ta có thể hoạt động nó chính xác hơn, đúng hơn, nó thay đổi cái cách làm việc của người ta. Nói về Việt Nam thì chúng ta đang ở thời kỳ mà cả nước chính phủ nói rất nhiều đến chuyển đổi số. Nghĩa mọi cái thực thể, mọi cái vật thật thì đều gắn với những con số. Thì chuyển đổi số chính là việc thay đổi cái cách sống, cách làm việc ngày xưa cho nó phù hợp với cái môi trường mới và khai thác những cái lợi thế của môi trường mới. Chính là cái quá trình đổi mới sáng tạo mà dùng dữ liệu và dùng kết nối. Ngày xưa, người bác sĩ khám chữa bệnh thì chủ yếu là dựa trên những kiến thức mình học được, dựa trên kinh nghiệm trong quá trình mình phân tích. Nhưng thường đấy là vẫn từng cá thể. Cho nên bây giờ, cái bệnh thì nó vẫn như thế. Nhưng nhờ máy móc mà người ta thu được rất nhiều dữ liệu. Chính những người bệnh đấy, chính cái bệnh đấy hàng ngày nó diễn ra như thế nào, người bác sĩ chẩn đoán ra sao, rồi cho thuốc, điều trị thế nào. Thì tất cả những cái thứ đấy đều đo đạc nó chuyển thành dữ liệu. Người bác sĩ bây giờ khi họ khám chữa bệnh thì họ hiểu về cái người bệnh của mình rất là nhiều. Kể cả cái lịch sử khám chữa bệnh của một cái người bệnh nhân thì nó giúp cho người bác sĩ có những nhận định nó chính xác hơn rất là nhiều. Trong đại dịch khi thu thập dữ liệu thì nó có thể có hai tác dụng. Một phần là chúng ta có thể biết được là cái số người mắc bệnh. Thứ hai là ở mức độ thu thập sâu hơn thì những cái nghiên cứu sâu về cái cách chế ra thuốc, cách chống bệnh. Cái dữ liệu chúng ta thu được và những cái nỗ lực làm trong thời chống Covid là có giá trị rất là lớn. Tuy nhiên cũng có thể phải nói là cái câu chuyện nó xảy ra nhanh quá. Chúng ta có thể chưa định ra được phải thu những loại dữ liệu gì, thu nó thế nào. Những cái nỗ lực đầu tiên vẫn thiên về nỗ lực để chống được cái bệnh đấy. Một là cái lượng dữ liệu có thể nó chưa đủ lớn. Thứ hai là ở những vùng thu khác nhau bằng những công cụ khác nhau thì nó không thống nhất được với nhau. Nên dữ liệu của mình nó có thể chưa đủ hoặc là không chính xác nữa. Trong quá trình khốc liệt như thế xảy ra thì có rất nhiều thứ không chính xác. Tôi rất vui là được gặp lại anh Bray, cùng nhau làm nhiều năm. Tôi nghĩ là anh Bray cũng như các bạn tham gia ở đây thì là những người đã có nhiều kinh nghiệm, đã làm việc nhiều năm và có những cái nhìn nhận của riêng mình. Thì chắc chắn là có thể chia sẻ được nhiều cái điều tâm đắc với mọi người, đặc biệt là trong những câu chuyện về Covid, về chăm sóc sức khỏe, hoặc rộng hơn là trong cái câu chuyện chuyển đổi số của nước mình. Thì cái vai trò của AI và học máy nó rất là lớn ở đây. Câu chuyện dịch bệnh thì cái đấy chắc chắn là vẫn thường xuyên xảy ra. Nếu chúng ta biết cách, chúng ta học từ những lần này mà chúng ta có chuẩn bị dữ liệu từ sớm hơn để có thể giúp cho việc nghiên cứu tìm cách phòng chống cái đấy cũng là những cái điều rất là quan trọng. Tác dụng sẽ rất là lớn. Và nếu nói rộng ra thì trí tuệ nhân tạo hoặc là khoa học dữ liệu
nó có ảnh hưởng rất là lớn đối với y học. Thì chắc chắn đấy là con đường mà chúng ta phải tiếp tục theo đuổi. Đón xem hội thảo VinFuture Innovate Talk số 3 vào lúc 2 giờ chiều ngày 25 tháng 8 năm 2022 theo giờ Việt Nam để gặp gỡ các khách mời và khám phá thêm về thế giới của dữ liệu và những ứng dụng của công nghệ học máy.